Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Trên Facebook thì thấy ảnh cũng được. Em nhìn từ xa, sao già dữ vậy trời. Rồi làm quen rồi đòi cưới luôn. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son được đồng hành từ nhà tài trợ, đó chính là bột giặt nhiệt Apa sạch tinh tươm. Và hôm nay hai cặp vợ chồng đến với chương trình Vợ chồng son sẽ mang đến cho chúng ta những câu chuyện thú vị gì đây. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em. Dạ em chào. Có hồi hộp, có run rẩy điều gì không? Dạ Cũng hơi hồi hộp Không đúng không? Hỏi cho một tràng pháo tay để khích lệ đi. Rồi, mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, em là Đoàn Quốc Anh, năm nay 29 tuổi. Em hiện đang là kỹ sư nông nghiệp. Em chào anh chị, em tên là Nguyễn Lê Anh Thư, năm nay em 23 tuổi. Hiện thì em đang kinh doanh váy cưới. Không biết là cái váy cưới này có phải là ở cửa tiệm em không ạ? Váy cưới này là đám cưới em bận. Wow. vậy cái phương tiện vậy luôn hả? Dạ không, đây là của anh make up cho. Rồi, hai em hãy cho anh biết là cái tình yêu của hai bạn bắt đầu từ khi nào? Và lần đầu tiên hai bạn gặp nhau là ở đâu? Lần đầu tiên gặp nhau thì nó hơi phức tạp. Tại vì chồng thấy vợ trước rồi vợ mới thấy chồng sau. Ủa là sao? Có nghĩa là cách đây 3 năm thì em có đi chụp hình dạo ở công viên Lê Thị Riêng á. Thì lúc mà em ra cổng thì em thấy bạn vợ đang đứng tung tăng ở trước cổng á. Em nhìn, ồ, gái. Ồ, gái. Nói với bạn đi theo, ồ, nhỏ múp mà sao thấy quen quen. Cái là rút điện thoại ra coi lại trong Facebook thì hóa ra là đã kết bạn trong Facebook rồi. Mà là thấy ở ngoài đời nhưng mà cũng chưa có biết gì nhau hết. Thì sau đó mới về mới bắt đầu đi like hình của bạn vợ. Bắt đầu lai dạo. Dạ, like dạo đúng rồi. Like đến một hôm á thì thấy bạn vợ like lại. Thế là bắt đầu mon men qua làm quen, rủ em ơi đi chụp hình đi. Thế là đồng ý, hẹn nhau ra cà phê để bàn kế hoạch chụp hình. Thì đó là lần đầu tiên vợ để gặp chồng. Rồi, vậy thì cái ngày mà em nhận lời làm người mẫu cho anh này thì em thấy ảnh như sao? Ở trên Facebook thì thấy ảnh cũng được, cũng khá khá. Mà trước hôm chụp thì tụi em đi cà phê bàn concept chụp hình. Cái em ngồi quán cà phê em đợi anh đi vô. Em nhìn từ xa, em thấy trời ơi, sao già dữ vậy trời. Bận áo sơ mi nha, quần tây, bắt xách cái giỏ đi, đeo mắt kiếng đi vô. Em nói trời ơi, già quá, không được. Cái tới gần một xíu, cái em nhìn, trời ơi, sao mặt lủng lỗ, mặt rỗ quá trời. Em mất cảm tình lắm. Với lại ảnh nói cái giọng ảnh chép vậy nè, giống như nhiều chuyện vậy đó. Đó, em không có thích lắm. Cái ngồi nói chuyện, có bạn em đi theo nữa. Xong tính tiền cà phê. Cái em nói thôi anh, để em trả tiền cho. Thôi em học sinh, em làm gì có tiền mà em trả tiền. Thôi để anh đi làm cho. Cái em nói thôi kỳ để em trả cho anh. Thôi vậy em trả đi em. Tự nhiên ảnh giống như anh hùng rơm vậy. Rồi cuối cùng em là phải trả tiền. Xong mai mốt đi coi phim thì em cũng trả tiền luôn. Em nói chung là thất vọng vì ảnh lắm. Vậy đó hả? Rồi sau đó thì như thế nào? Sau đó thì cũng có rủ đi chụp thêm 2-3 lần nữa. Rồi có một thời gian không gặp nhau. Năm vừa rồi em quay về em đòi làm quen rồi đòi cưới luôn. Ồ vậy đó. Ủa vậy tụi em quen nhau bao lâu? Em quen nhau được 1 tháng là anh đòi cưới rồi. Nhưng mà biết nhau bao lâu? Biết nhau phải hơn 1 năm lận. Có nghĩa là biết nhau hơn 1 năm, xong rồi xa nhau cũng gần 1 năm. Dạ. Đúng không? Dạ. Rồi gặp lại nhau đúng 1 tháng là cưới luôn. Dạ đòi cưới thôi chứ em Rồi cũng cưới. chưa. Ủa sao mà em chấp nhận cho anh cưới vậy? Em đi coi bói, thầy bói nói hai đứa hợp giàu lắm em cưới luôn. Trời ơi. Ở mấy này thấy sao, giàu chưa? Thấy được chưa? Thế Cũng khá khá thôi chứ không Nói giàu gì lắm. đúng rồi. cưới bao lâu rồi? Cưới được hơn nửa năm rồi. Vậy thì sau khi các bạn cưới nhau về thì vỡ mộng gì về người bạn đời của mình? Cực kỳ nhiều luôn. Phải không? Kể nghe đi. Anh nhiều chuyện lắm, trời ơi chùm nhiều chuyện luôn. Ảnh nhiều chuyện còn hơn em nữa. Vậy hả? Ví dụ như đang nhà hàng xóm mà gây lộn nha, ngồi bật dậy chạy xuống bắt đầu tắt đèn trong nè, đóng cửa lại rình có ai nhiều chuyện, xong lên kể em nghe. Trời ơi vụ hai người chửi nhau quá trời luôn em. Cha bà Tám vậy nghe. Rồi đi ngoài đường nữa anh, cái ai mà đụng xe hay gì đó anh không có dừng lại, quay qua đi lo dòm nhưng biết cái ông quay lại ông dòm. Ông có nhiều chuyện chùm luôn. Rồi em lúc mà đám cưới đó thì bạn bè của ảnh cấp 2, cấp 3 hoặc đại học tới chúc mừng, xong rồi còn nói chồng em nhiều chuyện lắm á Thư. Mà em đâu có tin, bây giờ em tin rồi đó. Nhiều chuyện. Tức là có từ hồi cấp 1, cấp 2 tới giờ luôn đúng không? Ôi sao toàn là những cái tính đáng yêu không vậy? Còn nổ nữa.
Em có một người bạn, người ta đi du học ở Nhật về. Cái hôm đó ảnh về rồi xong cái vợ chồng em đi ăn uống chung với ảnh. Cái vô cái xong anh này vô chào anh. Em nghe nói anh bên Nhật mới về phải không? Ừ đúng rồi em. Có anh ở chỗ nào? Anh ở Osaka. Em cũng ở Nhật đó, nhưng mà không ở Osaka, ở đảo khác à. Nhưng mà nha, ở Osaka dân cư vậy đó nha, không có bằng bên em. Rồi không khí sao anh kể như đúng rồi vậy em ngồi nghe. Xong em im em không nói, em về mà ủa anh đi Nhật nào anh không kể em nghe vậy? Anh đi nào em? Anh chưa từng đi luôn, bạn anh đi về kể em nghe anh nói. Còn gì nữa không? Ngủ ngáy quá trời, ngáy cuộc đời em chưa thấy ai ngáy lông trời lỡ đất như ảnh hết trơn á trời. Tối á là em đã phân công nha, anh quay mặt qua bên kia nha, đừng có quay qua hướng em, ngáy em ngủ mới được. Ừ anh biết rồi. Anh ngủ khoảng chừng nửa tiếng sau là anh quay qua anh đưa cái mỏ ngay lỗ tai em luôn. Bắt đầu anh ngáy mà em ngủ không có được, anh lấy tay em che miệng anh lại. Cái anh tỉnh, anh xin lỗi giờ anh không ngáy nữa. Thấy không, 5 phút sau ngáy y chang vậy lại. Bây giờ cưới về rồi thì thứ bảy chủ nhật anh hay về với em, còn mấy ngày anh không có ở Sài Gòn chung với em á thì em nằm ngủ mà em nằm mơ em còn nghe tiếng anh ngáy nữa. Em ám ảnh đến mức độ như vậy luôn. Rồi xong rồi cái bạn bè gặp em nó Thư ơi sao dạo này mắt mày thâm quần dữ vậy? Nó ngủ được khỉ gì đâu. Tối ngày cứ nghe tiếng nó không ngủ không có được. Em có cách nào trị không? Không còn cách nào hết trơn vậy. Thì em đi khám thì người ta nói là bây giờ ôm chăn mền chiếu gối vào trong tay mũi họng đi, ngủ đó một đêm cho người ta đo, là đo đêm 3 triệu. Nếu mà bị á là phải giải phẫu, tốn thêm khoảng 20 mấy triệu nữa, hình như em nhớ là 28 triệu á. Rồi ông ngáy vào đã đi. Rồi thôi bây giờ để ngáy luôn đi. Tốn tiền. Sống chung với lũ. Em hiểu. Chấp Tiếc nhận tiền lắm, em tiếc tiền lắm. Ồ vậy đó hả? Anh hỏi luôn nè, chồng em đi làm xa như vậy để em ở nhà một mình như vậy thì ông xã em có ghen không? Em nghĩ là ghen ngầm á. Không lộ. Không có lộ, không có dám nói vậy đây. Có một lần em đi chơi với bạn em về, cái em chụp hình check in là có cái dính cái chìa khóa thôi. Anh về em nói thằng đó đi Exciter hay là No 4 nè nha. Hỏi sao anh biết? Nhìn chìa khóa là biết rồi. Cái em không nói nữa, anh nói lần sau anh mà thấy đi với thằng nào nha, anh mà bắt được anh quýnh nó liền luôn, quýnh tại chỗ luôn. Sao anh không quýnh em đi mà ngu sao quýnh em. Em quýnh anh lại. Chỉ vậy thôi chứ không có cằn nhằn. Bây giờ trước khi mà anh hỏi cái mong muốn thay đổi của hai người thì anh cho em một cơ hội nữa đó. Anh còn cái tính xấu gì nữa không? Đi lên trên Tây Nguyên đi làm á, cái ảnh hay nhắn tin cho em đó, mà em thì em không có thích nói nhiều trên mạng lắm, em thích ra ngoài gặp mặt nói chuyện vui vẻ hơn đi. Nó hồi em đi chơi em đang làm cái gì cái vợ yêu ngủ ngon, vợ yêu ăn cơm chưa, vợ yêu vậy đi đâu đó. Em cảm thấy phiền của ông này thì về giận lộn anh nhắn tin em phải trả lời nha. Mà em thì em lại muốn là anh về với Sài Gòn chơi với em hơn là ở trên đó nhắn tin vậy thêm bực thêm nít tợt. Ví dụ thứ bảy chủ nhật lễ vợ chồng người ta đi chơi, em ở nhà đã bực bội rồi, còn ổng là ăn ngon ngủ ngon, em không có. Nhưng mà lý do gì tại sao em không về được? Tại vì cái công việc là nó theo cái thời vụ á, thì đúng cái thời vụ thì mình phải đi làm thôi. Còn bình thường thì vẫn về được thứ bảy chủ nhật. Tức là thường là ảnh về thứ bảy chủ nhật, nhưng mà Dạ. cũng có những lúc là thứ bảy chủ nhật anh không về. Dạ đúng rồi. Nhưng mà cái chuyện không về có thường xuyên không? Cũng tùy, thí dụ như trong cái tháng đó rồi kiểu như là cây cối với chởn nó bệnh hay sao đó thì ảnh đi sâu quá anh không về với em được. Những lúc vậy là khó chịu. Rồi bây giờ em mong muốn ông xã em thay đổi điều gì? Em cũng hy vọng là ảnh về Sài Gòn ở, với lại hai bên gia đình cũng mong có con lắm, nhưng mà em ở nhà kiểu nhà có một mình không có ai hết trơn á. Ví dụ như em lúc mà ví dụ mà có em bé đi rồi ở nhà không có chồng phụ giúp em hay cái gì đó em cũng băn khoăn lắm, em chưa có em bé. Chưa muốn đúng không? Dạ. Là mong muốn thay đổi là cái công việc thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Còn em thì sao? Nói chung là muốn vợ thể hiện tình cảm nhiều hơn với chồng xíu. Đó, nghĩa là nhắn tin lại. Đáp lại cái, Dạ. cái tin nhắn của mình. Với lại thoáng chút chứ đừng tiết kiệm quá. Em chị hỏi nè, Dạ. em đánh giá em giỏi không? Em yêu cái công việc của em không? Dạ, nếu mà về công việc thì yêu, nhưng mà còn giỏi hay không thì hên xui. Dạ. Tại vì chị thấy vậy nè, thực ra bây giờ kỹ sư nông nghiệp á ít lắm. Mà bây giờ á em biết rồi đó, cái tình hình mà gọi là về thực phẩm của mình ở đây á, nó đang cái tình trạng mà báo động như thế này á, thì với những người mà kỹ sư như chồng em á, không những là cần thiết cho riêng bản thân em mà cần thiết cho rất nhiều người luôn. Thì thành ra là cái thời gian này á, chị nghĩ là cái ước mong của em là chính đáng chứ nó không có gì sai hết.
Nhưng mà nếu mà mình nghĩ rộng ra một chút xíu nữa thì nếu như anh ấy thực sự là một nhân tài đi, mà bây giờ anh ấy bỏ cái công việc của anh thì nó quá phí cho mình và phí cho rất nhiều người đó. Còn tại sao tụi em không nghĩ tụi em có một căn nhà nhỏ trên Tây Nguyên đi, đó là chị nói ví dụ vậy ha. Đó là về cái ước mơ của em đối với ảnh thì nó sẽ giữ được rất nhiều thứ, giữ ảnh cho tất cả mọi người, giữ ảnh cho cái nghề của ảnh. Còn cái ước mơ của ảnh theo chị là tương đối chính đáng, có nghĩa là trên Tây Nguyên á cũng buồn lắm chứ không có vui gì đâu. Nhiều khi gặp hôm nào trời lạnh nữa, nhớ vợ thì khi nhắn tin cho mình, mất cái gì mình không nhắn tin lại. Biết đâu chị ở trên đó thiếu gì gái Tây Nguyên cũng đẹp lắm. Không, nhưng mà ảnh còn nhắn tin cho em là có trong lòng ảnh chỉ có em thôi. Thành ra nếu mà kệ chồng mình nhắn tin cho mình thì mất cái gì đâu mà mình không nhắn lại. Chị thấy là cái con đường mà chồng em đang đi á, trời, chị trân quý dễ sợ luôn á. Hiếm lắm em. Hiếm lắm á. Anh nghĩ là hai em sẽ có thời gian để mà ngồi mà tính cái tương lai như thế nào nhé. Xin cảm ơn hai em. Cảm ơn anh chị. Dạ anh chị. Trong đám anh em mình có thằng nào cua được con nhỏ này nè là có thưởng nè. Trong lòng em không muốn chia tay ảnh.